và Quốc Thuận. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Em thấy vợ em bề ngoài là rất là nữ tính, nhưng mà sau khi nghe giọng nói của vợ bất ngờ và võ mồm luôn. Em tưởng anh là gay, giống như là cô gái nhút nhát. Hôm nay thì chúng ta sẽ gặp gỡ hai cặp vợ chồng. Và đầu tiên thì xin mời quý vị chúng ta hãy dành một tràng pháo tay đón chào cặp vợ chồng thứ nhất. Chào em. Tôi gặp cô dâu thì xinh quá đúng không? Gặp chú rể thì có gì đó nó lạ lạ. Không biết ảnh có phải là người Việt Nam không ta? Chào anh. Em chào anh. Thấy chưa, người Việt Nam mà. Người Việt Nam mà đúng không? Nè, anh là người Việt Nam chính hiệu đúng không? Phải nói sao ta, anh đoán là em là người nước nào vậy? Ồ, như vậy là không phải người Việt Nam rồi. Chị đoán nha, chị đoán. Chị đoán thử là em là người Nhật đúng không? Dạ không. Không phải. Em là người gì? Hàn Quốc đúng không? Dạ đúng rồi ạ. Ồ, thấy chưa? Bởi vì tôi nói tôi nghi đâu là có đó mà. Rồi mời anh giới thiệu về mình. Dạ, em chào chị Hồng Vân và anh Quốc Thuận. Và chào quý vị khán giả mà xinh gái và đẹp trai như thế này. Và em tên là Sejun và họ là Ưn. Và hiện em đang là quản lý trong một công ty sản xuất ở Bình Dương. Và em năm nay 31 tuổi. 31? Dạ. Trời ơi, em trẻ quá vậy. Chị nhìn em, chị tưởng em cỡ 25, 26 thôi. Mời em. Dạ, em chào chị Hồng Vân, em chào anh Quốc Thuận, chào quý vị khán giả. Dạ, em tên là Thái Hòa, năm nay em 27 tuổi. Hiện là em đang làm thiết kế cho một công ty thời trang có thương hiệu là Hai T Lifestyle Your Way. Thái Hòa là với Sejun là gặp nhau trong trường hợp như thế nào? Thật ra kể thì hơi dài một tí. Cách đây 4 năm thì trong một lần em đi gặp khách hàng ở quận Nhất thì em, thật ra trước đó thì em không có dùng Zalo, nhưng mà tự nhiên hôm đó thì em mở Zalo lên thì tự nhiên anh này vào nhắn tin kêu: chào em, anh là người Hàn Quốc đang học tiếng Việt. Thì mới đầu em cũng hơi nghi ngờ, xong rồi vào xem hình ảnh của anh thì thấy mà rất là ngu và để tâm này ngố, nhưng mà nhìn mắc cười lắm, nên là em mới tò mò nhắn tin trả lời anh. Rồi khi nào mới hẹn đi cà phê? Nhắn tin cứ qua lại thì khoảng một tháng. Thì lúc đấy là vào Giáng sinh năm 2013 ấy chị. Thì em tại vì em thấy là anh này ở Việt Nam một mình thì rất là buồn, nên là em muốn rủ đi chơi Giáng sinh cùng với nhau. Nên là em đã nhắn tin là anh có muốn đi chơi Giáng sinh chung với em không? Thì anh này đồng ý luôn. Thế là em hẹn anh là gặp nhau ở cà phê Trung Nguyên trên chỗ vòng xoay Hàng Xanh đấy chị. Thì gặp nhau ở đó, anh này đến trước. Thì em tới gặp, tức là nhìn thấy chồng em nhận ra ngay, tại vì mặt ngu quá. Lúc nào cũng ngu, dưới tình trạng ngu. Và ấn tượng ban đầu nữa là em tưởng anh là gay, tại vì khép nép giống như là cô gái nhút nhát, giống như gái mới về nhà chồng. Ồ vậy hả? Ngồi khép nép như thế nào? Nói chung là ngồi thế này rồi em ven tóc. Em ơi, tại vì tôi bất ngờ là bởi vì tôi bất ngờ là ngồi thôi là đã muốn bị hiểu lầm rồi, còn dán tóc nữa. Anh Chun, bạn có thiệt là dán tóc không hay là em đùa? Em chỉ đùa thôi. Rồi còn em thì em nhìn thấy cô này thì em cái ấn tượng đầu tiên là như thế nào? Lần đầu tiên em thấy vợ em vào quán cà phê là em thấy rồi, em thấy vợ em, nhưng mà nhìn bề ngoài là rất là nữ tính và xinh gái và mặt cũng đẹp. Nên em thấy là chắc là giọng nói cũng sẽ mà như phụ nữ, đúng phụ nữ. Mà tự nhiên nhưng mà sau khi nghe giọng nói của vợ là em bất ngờ và vỡ mồm luôn. Tại sao vỡ mồm? Giọng nói như trai, giọng nói như giọng nói. Và sau khi nghe giọng nói như thế này là em hơi hết hồn và sợ luôn. Lúc đó em sợ là tại vì có phải cô này là chuyển đổi giới tính hay ta? Rồi bao lâu thì bắt đầu yêu nhau? Nhanh lắm chị, nhanh lắm. Nhanh là bao lâu, mấy tháng? Đúng 1 tuần sau, đúng đêm giao thừa. Trời ơi, thế là trong tức là tới Tây đó phải không? Dạ đúng rồi. Đó là từ Noel tới Tây. Ai là người chủ động tỏ tình? Đúng 3 giờ sáng ngày 1
tháng 1 là năm mới, em sang nhà mà vợ em ở và đứng trước cổng và em alo vợ em là ra khỏi nhà đi, là em xuống trước cổng đi, anh tới rồi, anh đang đứng đợi em. Thật ra cái khúc này nó hơi gây cấn một tí là trước đó là em rủ anh qua nhà em thì để ăn tiệc giao thừa chung với bạn em mà anh không qua. Anh đi chơi với bạn của anh mà lúc đấy em xỉn rồi, em xỉn mất tiêu rồi thì anh gọi em xuống dưới nhà, xong rồi quay ra nói với em anh không biết người Việt Nam tỏ tình như thế nào nhưng mà anh chỉ muốn nói là anh thích em, nói thế thôi. Xong rồi em thì lúc đấy hơi đơ một tí nhưng mà không phản ứng gì cả, em chỉ nói là giờ em không có trả lời anh được. Xong anh cứ ok vậy thì cứ như vậy đi rồi tính tiếp, sau này tính tiếp. Thì là tự nhiên quen luôn. Mà hồi xưa nào quen nhau bao lâu rồi? Dạ 4 năm rồi. 4 năm. Dạ. Lấy nhau thì bao lâu? Dạ 6 tháng. 6 tháng, mới đây thôi đúng không? Dạ đúng. Như vậy là yêu nhau là 3 năm mấy. Dạ đúng. Vậy rồi. thì trong thời gian đó có nhiều kỷ niệm gì về tình yêu, những kỷ niệm gì đáng nhớ không? Có một lần đám cưới em họ em ở dưới quê thì anh cũng về cùng. Em cứ nghĩ là dưới quê thì đông người lạ này kia thì anh sẽ sợ, sẽ hơi ngại một tí. Nhưng mà thật ra xuống tới nhà em thì anh quậy banh nhà em luôn. Xuống là bắt ba mẹ em phải uống rượu mà quàng tay nhau uống rượu. Rồi đến lượt chú thì em cũng bị, các anh chị em cũng bị luôn. Rồi phải ôm nhau uống rượu làm đủ trò. Nói chung anh ép mọi người làm hết. Xong đến một hồi sau tìm anh không thấy đâu hết trơn. Quay ra thấy đang đứng ở cửa chào nhà gái tiếp chuyện rồi này kia, trong khi giống như là đại diện vô lão trong nhà vậy. Rồi trong thời gian yêu nhau có cái gì trục trặc không? Dạ có. Có lần nào mà đòi chia tay nhau không? Thật ra có đúng một lần trong 4 năm. Có đúng một lần là cãi nhau đến mức mà chia tay. Lý do? Dạ, tại vì là lúc đấy tự nhiên nói là anh quen em nhưng mà thật ra là anh sẽ không bao giờ kết hôn. Và là em rất là giận. Lý do? Lý do lúc đó là tại vì lúc đó em không có suy nghĩ là định cư ở đây, không có ý định là định cư ở đây. Và tại vì lúc đó kinh tế cũng không ổn định và cũng không biết là em chừng nào về Hàn Quốc lại. Thì tại vì mẹ vợ ở Hàn Quốc nên em không biết là chừng nào về, nếu mà có việc thì em phải về. Vợ em giận rất là lớn và dạ, xong rồi em đi về quê nhưng mà không biết sao anh liên lạc được với bố em và chị em. Rồi cứ nhắn tin với mọi người. Xong rồi em về quê thì thật ra nhà em rất là bênh, anh cứ đổ lỗi là tại con dữ quá rồi bắt nạt nó rồi này kia các thứ, tất cả mọi tội lỗi là do em. Xong rồi mẹ em buồn khóc luôn, dì em cũng vậy, tiếc tiếc con rể. Dạ. Lấy nhau được 6 tháng rồi đúng chưa? Thì hai bạn về ở chung nhà với nhau 6 tháng. Vậy thì có những cái tật xấu gì mà nó xì ra không? là để em kể tất cả điểm xấu của vợ là cho kể cả nước Việt Nam biết. Là không có giải đâu, chỉ có 2 điểm xấu. Thứ nhất là vợ em lười tán ở giờ. Bình thường là vợ em thì làm việc đến 11 giờ khuya, là 12 giờ khuya là mới về nhà. Em thấy vợ em mệt quá nên em cứ nói là vợ ơi, vợ cứ đi tắm trước đi, đi tắm trước rồi là quay về là mình tắm chuyện nhá, mình tắm chuyện đã nhá. Mà vợ thì cứ lười tắm và anh ơi, nếu mà anh muốn em đi tắm sớm thì anh đếm từ 1 đến 100 đi. Thế thì em mới chịu đi. Thế thì em cũng chịu được rồi, là em đếm từ 1 đến 100. Rồi 1, 2, 3 đến 100 rồi. Mà vợ em cũng bắt em hôn 100 cái nữa. Hôn 100 cái. Hôn 100 cái nữa là mới chịu đi. Rồi em không chịu được nữa rồi. Là hôn 100 luôn, hôn 100 cái nữa luôn. Nhưng mà vợ cũng không chịu đi. Là lúc tôi mệt mỏi và tự nhiên khùng lên và giận lên thôi. Bây giờ đi, nếu mà em không đi tắm bây giờ là anh không tắm chuyện với em nữa. Và em mới chịu đi nữa. Rồi mới chịu đi. Dạ. Tiếp tục đi Xuân. Điểm xấu thứ 2. Điểm xấu nữa hả? Điểm xấu thứ 2 của vợ em là tại vì vợ em làm nhà thiết kế thời trang nên có một bệnh nghề nghiệp. Bệnh nghề nghiệp. Dạ đúng rồi. Là cứ mỗi lần mà đi đám cưới hoặc là đi chỗ nào mà phải mặc đồ diện đồ đẹp thì em tự lấy đồ và em mặc đồ. Thì mà em thấy đồ nào mà đẹp thì em mặc đồ. Rồi nhưng mà vợ em tự nhiên đứng ở xa rồi là nhìn qua một cái là vợ em nói
anh gu thời trang của anh thế nào mà mặc đồ kiểu gì mà mặc đồ kiểu kỳ cục vậy? Nói như vậy. Em mặc đồ thế này là không đẹp hả? Rồi để em thay đồ nhá. Rồi em thay đồ một lần. Em thay đồ một lần nữa. Rồi là em cũng liếc mắt là quan sát ánh mắt của vợ. Là vợ em cũng quanh tay rồi là nhìn thế này và hay là để mắt của anh là để trang trí thôi hả? Để trang trí thôi hả? Em mặc kiểu gì kỳ cục vậy mà nói như vậy nữa. Em cũng thay một lần nữa. Phải thay quần hay là phải thay áo ta? Rồi vợ anh nói cho vợ anh lấy sẵn cho chồng cho mặc đi mà. Anh không có tay hay là không có chân hay là em tự mặc đi. Rồi mà thay 10 lần xong nữa mà vợ em cũng không chịu luôn. Thế thì lúc tôi mới chịu đi lấy sẵn cho vợ, đi lấy sẵn cho chồng. Mỗi lần mặc đồ mà khó chịu dữ dạ, vậy hả? Rồi là mất một tiếng cả rồi. Đi tới nơi chắc tiệc cưới tan hết rồi á. Ôi trời ơi. Rồi bây giờ tới em đó Thái Hòa. Dạ, thật ra là cái này thì em không biết có phải là tật xấu hay không, nhưng mà chồng em thì lúc nào cũng muốn nắm tay em, đi đâu cũng nắm tay, nằm ngủ nghỉ đi chơi ngồi gì cũng nắm tay hết. Nên là nhiều lúc là một bên thì nghe điện thoại nhưng mà tay thì nắm tay, nhưng mà tay này mà muốn làm gì đó thì lấy tay em kẹp nách xong rồi làm gì đó. hoặc là dùng lấy tay em, ví dụ ngứa chỗ nào đấy thì lấy tay em gãi giống như là đồ á. Tức là cái tay của em giống như đồ gãi. Dạ đúng. Cái đồ gãy giống như đồ gãy lưng đúng không? Cái đó dễ thương. Anh hay vậy lắm. Xong rồi còn cái nữa là sợ dán. Em đang tắm trong nhà tắm thì nghe ở ngoài la làng lên, em không biết chuyện gì hết. Một xong tiếng rồi la thất thanh. một tiếng la thất thanh. Đi ra ngoài thì thấy đang ngồi trên giường, em ơi con dán kìa. Trời ơi, chỉ đơn giản là lấy tờ khăn giấy bắt nó thôi nhưng mà la làng như vậy. Rồi còn gì nữa không? Dạ. Em nhớ ra một tật xấu của vợ em nữa. Là gì? Rồi bây giờ mới nhớ đó hả? Cắn mà bị bầm tím luôn. Bây giờ thì chỗ này và chỗ nào ta? Chỗ nào nữa ta? Chỗ này nữa. Chị thấy chỗ này không? Bị bầm tím luôn rồi. Trời ơi! Không phải cái này là tay nào. Bây giờ nè, em mong muốn vợ em thay đổi gì? Muốn vợ em thay thôi hả? Ít cắn. Nói hơi dịu dàng nữa. Tại vì nó dịu dàng đó. dạ đúng rồi, tại vì vợ em thường Em lúc nào cũng dịu dàng mà. như vậy là giả tạo. Đúng là giả tạo. Thế còn em? Còn Hoàng, mong muốn xã mình vợ thay đổi điều gì? Chỉ có một cái, đó là anh thì bình thường anh hay bám em lắm. Tức là về nhà không có chịu đi chơi với bạn nhưng mà cứ bám lấy vợ thôi. Nhiều khi em thấy anh không có bạn rất là thấy Thương. Nếu mà không, đúng rồi, rất là thương. Nếu mà không có em thì anh không có bạn để đi chơi. Nên em chỉ mong muốn là anh sẽ ra ngoài giao tiếp nhiều hơn. Open ra. Dạ đúng rồi. Thậm chí em rủ anh đi karaoke 3 năm trời anh mới chịu đi. Em năn nỉ 3 năm trời mới chịu đi. Nhưng mà hát rất là hay. Em có thể hát một câu, một đoạn nhạc nào đó để tặng chương trình và tặng đặc biệt cho Thái Hòa. Hát bài mà em Thật ra em hát dở nhưng mà để em tặng cho một bài hát. Chắc là mình đứng lên mình hát đi cho nó dễ thương. Trời ơi, cuối cùng thì cũng chịu hát. Em yêu cầu 3 năm nhưng mà anh Phúc là yêu cầu có một chút thôi. Có nói về lời gì trước khi hát không? Em xin lỗi cái vị khán giả trước là em hát dở. 늘 혼자 외면하고 혼자 후회하고 늘 휘청거리면서 아닌 척을 해도 사랑이란 놈 그 놈 앞에선 언제나 난 늘 웃음거릴 뿐 사랑해 널 사랑해 불러도 대답 없는 멜로디 가슴이 멍들고 맘에 눈은 멀어도 다시 또 발길은 그 자리로 사랑해 널 사랑해 제멋대로 왔다가 자기 마음대로 떠나간다. Thể hiện tình cảm, thể hiện tình cảm.
Anh nghe Saranhe là anh yêu em phải không? Dạ đúng rồi. Đó. Đúc kết lại cái bài hát này là em tổng kết lại bằng một cái hành động gì đó. Saranhe đi. Đó. Ok. Thay mặt chương trình là tụi chị chúc tụi em lúc nào cũng hạnh phúc như thế này nha. Và rất cảm ơn tụi em đã đến với chương trình. Cảm ơn Jun, cảm ơn Thái Hòa. Chút nữa chúng ta sẽ gặp lại. Dạ. Rồi. Cái không biết sao cái thấy nó ghiền cái vụ ổng thôi cưới đi anh. Em mình tới trong mơ cũng có luôn. Bức xúc quá, giống mình dằn nhận không được, giống như bị tổn thương. Xin mời quý vị chúng ta dành một tràng pháo tay đón chào cặp vợ chồng tiếp theo. Chào hai bạn. Dạ, chào anh Quốc Thuận và chào chị Hồng Vân. Em tên là Tấn Đạt. Hiện em là kỹ sư xây dựng, đang công tác ở trung tâm giám định thuộc Sở Xây dựng của Cần Thơ. Mời em. Dạ em chào chị Hồng Vân, chào anh Quốc Thuận. Em tên là Mỹ Hạnh, hiện em đang công tác tại trường Cao đẳng Kinh tế Kỹ thuật Cần Thơ. Hai vợ chồng từ Cần Thơ lên đây. Dạ. Thay mặt chương trình rất là cảm ơn hai bạn đã đến với chương trình Vợ chồng Thể Thao. Rồi, kể cho Thuận và chị Vân cũng như khán giả về cái mối tình của hai bạn được bắt đầu như thế nào? Cái này chắc Dạ. vợ em. Mối tình của tụi em được bắt đầu khi mà năm 2010. Lúc đó em mới tốt nghiệp đại học và em học tiếp lên cao học, thì lúc mà đi học thì cảm thấy nó học cứ liên tục như vậy thì cảm giác muốn cái gì đó nó thực tế, cho nên là em đăng ký học việc, là em đi vào cái công ty lúc thì lúc đó anh làm giám đốc, thì em vô em học việc thì cũng sợ. Đã giám đốc mà lúc đó chảnh lắm đúng không? Đúng rồi đó chị, cái mặt chảnh lắm, Mặt cũng dễ thương mà cũng vui vẻ mà. nhưng mà cứ nghiêm nè, cái cười không bao giờ nhìn mình hết trơn á. Nói chung là chảnh á. Rồi xong cái tập em mà thấy ai mà chảnh là em ghét. Em mới chọc, em mới cua thử. Cua thử? Dạ, cua thử thôi à. Chết chưa, ai cũng ghét. Thì xong á thì cũng có một lần đó đi ăn tiệc với công ty, thì em lấy cái hộp quẹt của anh em giấu. Xong mấy chị trong cơ quan nói là trời ơi, đàn ông mà mất cái hộp quẹt là mất lửa đó, theo phong thủy là không có tốt. Cho nên là thôi em cũng bắt đầu liên lạc trả cái hộp quẹt. Thì xong rồi cũng cưa dụ. Rồi dính luôn. Xong Em cua thử thì bao lâu mới dính? em cua ổng đâu cũng gần cả năm á chị. Gần năm mới dính. Cả năm trời. Trời ơi, lý do gì mà em thử gì mà tới năm thì em cũng kiên nhẫn bền bỉ vậy? Thấy được thôi chứ bỏ cho rồi. Lý do? Tại vì em thấy lúc đầu thì thấy cũng hơi khó gần, nhưng mà khi tiếp xúc á, thì thấy ảnh cũng là một người rất là tốt, cũng rất là gần gũi, với lại cũng quan tâm đến anh em trong công ty. Rồi thêm nữa là cũng có những cái quan tâm rất là nhỏ rất là dễ thương. Ví dụ như lúc đó cũng chưa có quen, nhưng mà từ lúc mà biết ổng tới giờ là em không có phải mua kẹp tóc. Ồ, dạ. Vậy hả? Dạ. Ôi anh Thuận cả đời không ai tặng kẹp cho anh luôn. Đau bỉ lắm luôn. Ủa em nhưng mà ban đầu á là em đâu có thích anh này đâu, cho nên cái mục đích cua ổng là bởi vì là thấy ghét. Thấy ghét, nhưng mà sau đó tự nhiên cái không biết sao cái thấy nó ghiền. Chắc nhờ cái kẹp tóc đó. Em ơi, thích ghét của nào trời trao của nấy, lạ lùng vậy đó, ông Trần nói đúng luôn á. Anh hỏi nè, vợ em là người chủ động cua em đúng không? Vậy thì trong cái chuyện mà đi đến hôn nhân thì vợ em có phải là người chủ động như là xúi em phải cưới không ạ? Chuyện cưới thì hình như là vợ em cũng chủ động hơn. Sao vậy? Em kể nghe coi sao kỳ vậy? Dạ tại vì em đi học á, thì em thấy mấy bạn em yêu mà khoảng chừng 3 năm hơn là xù hết trơn. Cái em thấy em sợ quá, sợ là cái lời nguyền á. Xong cái tới năm đó mẹ em nói em năm sau á nếu mà cưới là Phạm Kim Lâu gì đó. Cái em cũng sợ nữa. Cái dụ ổng thôi cưới đi ông. Cái dụ nữa. Dạ nói chung chồng em cũng dễ dụ lắm, dụ cưới cái xong rồi cưới luôn. Coi như em dụ cái là cưới liền vậy đó. Mà sau đó giờ em tủi thân chị. Sao vậy? Tại vì em không có được cầu hôn. Tại vì em cầu hôn ổng. Dạ em cầu hôn. Nên là em nói là cưới cái ông đó thôi cưới vậy đó. Em đừng có tủi thân gì hết, coi như mình kèo trên. Vậy đi. Em lấy nhau được bao lâu rồi? Dạ 4 năm. Được 4 năm, có anh bé chưa? Dạ chưa. Chưa có hả? Rồi chút xíu gặp anh Thuận cuối giờ. Sau khi cưới về, anh này anh có tật xấu gì không? Tật xấu á thì về hình như ổng thích nằm dưới hơn. Đó thấy chưa? Giống như là đi chợ á, hỏi anh ơi ăn cái gì, cái là sao cũng được, hoặc là quyết định một cái chuyện gì đó
thì sao cũng Sao được, cũng được. Dạ. Nói chung là ông làm biếng á, cái ông nhường hết cho em phải suy nghĩ, phải vắt óc ra để mà lựa chọn, còn ổng là ổng không có thèm suy nghĩ. Có nghĩa là cái tật xấu đầu tiên là quá chiều vợ đúng không? Dạ. Rồi còn gì nữa không? Ảnh yếu đuối lắm. Phải không? Dạ, lúc cưới về mới phát hiện ra ổng là mong manh lắm, cho Mong nên manh là dễ vỡ hả? dạ đúng là ổng mong manh lắm. Đâu ví dụ đâu. Ví dụ như có lần đó hai vợ chồng cãi nhau cái gì đó, xong cái em mới cầm chai nước văng cái vèo, thế là ổng không nói gì hết, xong cái em cũng tưởng đâu cũng không có chuyện gì, xong cái đi lên phòng cái thấy nằm khóc thúc thích. Đau lòng không? Tưởng tượng người đàn ông tưởng tượng người đàn ông này mà nằm khóc. Em sốc lắm chị. Tại vì bình thường em cứ nghĩ phải làm sao đó, phải cái gì đó lớn lao lắm. Tức là ông nằm quay mặt vô hả? Mắt thì đỏ ke hết trơn, nằm nó cái thích cái em hỏi vụ gì vậy, lúc đó em quýnh lên hết trơn rồi. Em chạy em ôm dỗ về giống như em bé. Trời ơi! Ê, chừng nào Đạt khóc á nhớ nhắn cho anh nghe, anh sẽ xuất hiện. Vì sao Đạt khóc? Trời ơi, gì dễ thương vậy hả? Trời ơi, anh không ngờ luôn á. Nói chung nhiều khi mình bị bức xúc quá, giống mình dằn vậy không được, tại vì làm đau mình không khóc, nhưng mà giống như bị tổn thương. Bị Con nít mà cầm chai nước mà quăng vô trong bản mặt mình là mình phải khóc thôi, Đúng không? Ủa Đạt, có lần nào em phản ứng lại cô ấy không? dạ không. Nạt lại. Dạ không. Tại vì vợ là để thương yêu, bởi vậy không dám nạt mạnh. Trời ơi! Thấy chưa? Đây nè, một ông chồng Việt Nam điển hình nè, thấy chưa? Đó. Còn lần nào mong manh dễ vợ giống vậy nữa không em? Nói chung cũng em chỉ nhớ lần đó thôi, còn mấy lần kia chắc em không nhớ không. Rồi bây giờ tới Đạt. Dạ. Tật xấu của Cô ấy vợ. có tật xấu không? Đó, nói luôn Nói đi chung con. thì cũng có một số đáng kể. Nhắn đó nghe. Cái thứ nhất là ghen hơi bị nhiều. Gần như là cái số điện thoại, tin nhắn, Facebook, Zalo của em là kiểm soát, tối về là kiểm soát hết. Ê chà. Em xóa ban ngày. Em ban ngày em đi làm có chuyện gì em xóa liền, tin có gì đâu. mà Tối về kiểm soát đâu còn cái gì. Mà Khó Facebook lắm. ví dụ cái mình tới mình kết bạn nữ một cái là mình Dính gắn liền. dính liền. Còn gì nữa? Nói chung là kiểm Dạ. soát quyền cá nhân của mình. Ghen nhiều nè. Ghen Rồi nhiều. còn gì nữa? Ghen mà tới trong mơ cũng có luôn. Mơ. Tự nhiên sáng dậy mặt cô đen luôn, tự nhiên mình nói ủa nhớ hôm mình đâu có ngủ, mình đâu có quậy gì đâu ta, mà sao mà tự nhiên sáng tự nhiên giận hỏi gà mới hôm ghen trong mơ. Mơ một cái giấc mơ nào đó xong rồi là cứ nghĩ là thực tế là Bị như luôn vậy. nè, bị luôn nè. Bị luôn. Nhẹ thôi. Dạ. Còn bên này nặng không? Cái đó thì giận nhanh hơn là dạng mình đang nói chuyện với nữ bên ngoài. Còn gì nữa? Hơi quan trọng quá vấn đề. Giống như những cái chuyện mà nhiều khi cái mình kết bạn với người đó, người ta gửi mình kết bạn thôi, bắt đầu là mà kết bạn Facebook hoặc là Zalo gì đó, bắt đầu là suy diễn ra đủ thứ tình huống hết trơn, là bắt đầu cái làm mình làm mẩy lên đủ thứ chuyện hết. Là giống như mình kết bạn qua đó để làm gì, làm này làm kia này kia, là nói chung cũng hơi làm cái vấn đề nó quan trọng lên quá, mà trong khi đó nhiều khi chỉ kết bạn bình thường thôi. Rồi bây giờ em mong muốn bà xã em thay đổi điều gì? Dạ, thứ nhất là giảm ghen lại một tí. Dạ, nghe lại. Dạ. Sao ghen dữ vậy cưng? Chắc tại là em cảm thấy ổng cũng hơi dễ dụ á, với lại chồng em giống như là mình có cái gì đó quý á, cái mình sợ nó mất. Mình phải giữ nó, mình phải cưng nó. Có khi nào mà vì hai chồng chưa có con á, rồi thành ra cứ sợ á, giống như giờ còn đang thoải mái quá rồi, giờ ổng nhiều khi là giống mình không đủ lực á, đủ sức hút để mà giữ ổng, bây giờ phải có đứa con nữa thì mới cầm chân ổng được. Có khi nào em nghĩ vậy mà em stress không? Có một đợt đó là khoảng nay 10 ngày thì em có đi chụp hình cưới lại chứ, xong á thì mới thấy là ổng nựng một cái đứa bé gái. Ổng nựng lần thứ nhất em cũng để ý thì cũng dễ thương, sau đó tới ông nựng thêm cái lần thứ hai nữa thì em mới cảm nhận được là thật ra ông cũng đang rất là mong con. Bởi vậy nên là lúc đó em cũng sợ, cũng có nghĩ tới vấn đề của chị là nếu như mà có một người phụ nữ khác mà đến mà sinh con cho ông chắc biết là ông đi mất tiêu rồi sao, cho nên là em cũng hơi sợ. Không, nhưng mà chị nghĩ rằng sau cái chuyến này về là tụi em sẽ có bầu đó. Trời ơi, cái tay nghề giờ lên dữ lắm rồi. Nước ngoài còn đặt hàng nữa.
em yên tâm vụ đó. Anh hỏi mong muốn thay đổi gì nữa để chúc ông này ông ra tay cái tự nhiên. Nói chung như vậy cũng tốt rồi, bớt ghen chút là được. Bớt ghen thôi phải không? Dạ. còn em Ông xã em là đối với em thì đã hoàn hảo rồi, nhưng mà chỉ thêm một chút nữa, đó là lúc mà đi nhậu á thì giữ chừng mực lại chút xíu, tại vì ổng vui quá là ổng cứ uống à. Em cứ thấy ngồi chung để cái ly đó, cái lát ổng hết trơn, ổng quay vòng vòng thấy còn, cái ông hối người ta uống đi. Trong khi là ổng cứ uống ực hoài vậy đó. Cho nên là em cao không em? Lúc trước thì uống tính lít, nhưng bây giờ uống chăn xị là sao? Xịn rồi. Trước là tính lít đó hả? Rồi tính cho xị hả? Giờ khoáng xị là được rồi, tại vì sức khỏe nó cũng lớn tuổi. Vậy hả? uống mà tính lít nghe ghê. Tại em biết sao không? Chị nói nghe nè, bây giờ muốn có con phải bớt rượu, bớt thuốc đi mới được. Dạ. Nói chung em đã cũng bỏ giảm thuốc rồi. Dạ, giảm rượu cũng giảm nhiều rồi. Giảm đi cân, giảm nhiều đi. Rồi mới chuẩn bị để có em bé được, đúng không? Tại vì vợ trẻ mà. Nay là em bao nhiêu nè? Dạ, Mới có 31. 31, chồng là 38, Dạ. đúng không nè? Đó thì nói chung á là hai vợ chồng vậy là quá tuyệt vời rồi. Mà em đừng có thèm ghen nữa. Chị nói thiệt, biết sao không? Em không nghe em xả cái đầu em ra. Em xả cái đầu em ra thì em mới thoải mái để em chuẩn bị có bầu được. Thì cái đầu của mình á, đầu của mình mà mình nặng nề, mình stress quá là mình khó có con. Không, cái đó chị nói thiệt. Thoải mái, khỏe đi. Kệ, quăng ổng ra đời chỉ là miễn anh đừng uống rượu nữa, anh đừng hút thuốc nữa để giữ sức khỏe. Mà có em bé thế thôi. Ha, giờ tới phần em nó cưng em hoài à. Hoài á, người ta trông có cái chuyện em chúc cái điều nhưng đó mà đó. trước khi anh chúc đó thì hai vợ chồng cũng phải có một cái lời hứa, một lời thỏa thuận thì lời chúc này nó mới linh nghiệm. Chứ bây giờ tôi chúc mà bên kia không thỏa thuận thì cũng khó lắm. Thứ nhất là bên này phải hứa với tôi là ít nhất là 6 tháng bỏ rượu bia. Cái này tâm Bạn này thì sao? đây nè kinh nghiệm của người đàn ông có hai đứa con nè. Bạn phải bỏ ghen đi, Đúng chưa? rồi. Đầu nó phải xả stress, đúng không? Đúng Đó, nó như là hai vợ chồng tối nay về tự hứa nha. Rồi nhân dịp hôm nay hai bạn đến với chương trình Vợ Chồng Son thì xin chúc cho vợ chồng của Đạt mau chóng sẽ có một cái tin vui, sẽ có một thiên thần bé nhỏ xuất hiện trong gia đình trong năm 2018. Dạ, cảm ơn anh. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Trước tiên là một siêu phẩm Smart TV Skyworth 32 inch model 32S3A với nhiều tính năng vượt trội hữu ích như hệ điều hành Android thân thiện kết nối Internet Bluetooth, hỗ trợ thu sóng mặt đất, tự động điều chỉnh độ sáng màn hình TV theo ánh sáng của môi trường bên ngoài, giúp tiết kiệm điện năng, giảm bức xạ, bảo vệ đôi mắt người dùng. Trị giá của chiếc TV này là 4.690.000 đồng. Và món quà thứ hai đó chính là một phiếu mua hàng điện tử tại website www.uma.vn trị giá 2 triệu đồng của chuỗi siêu thị nội thất và trang trí Uma. Chất lượng thiết kế Thụy Điển dành cho ngôi nhà Việt với phương châm biến ngôi nhà thành tổ ấm. Và món quà thứ ba, một phần quà là bánh bông lan Hura Deli được làm từ sữa thật, trứng tươi, sản phẩm của công ty cổ phần BBK. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chui nôi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu của người đẹp Hồng Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Mời các bạn đâu lưng lại nhau. Quay lưng lại. Nghe kỹ câu hỏi nha. Vợ của bạn sợ ăn món gì nhất? Rồi, bây giờ một, vợ sợ món gì? Rắn, thịt rau. Rồi, Thịt rau. rồi Jun sợ món gì? Con chó, thịt chó. Hay, hai bạn này hay nè. Gia đình Jun sẽ được chọn một trong 4 màu này ưu tiên. Chọn màu vàng. Đạt, vợ. Dạ, em thích màu đỏ, em chọn màu đỏ. Vào đỏ. Rồi, Hả? chị màu xanh đi. Trời ơi, không lẽ định mệnh tôi màu hồng. Thôi, mất rồi. Thuận và chị Vân sẽ mở trước. 2, 3, đếm nào. 1. Wow! Bây giờ mời các cặp vợ chồng mở lên. 1, 2, 3. Wow! Như vậy là khán giả của chúng ta trong tuần này sẽ được có đến 2 phần quà khi xem chương trình Vợ Chồng Son và trả lời được các câu hỏi của chị Hồng Vân đưa ra. Trước tiên đó chính là một phiếu mua hàng điện tử tại www.uma.vn trị giá 2 triệu đồng. Và món quà thứ hai đó chính là một phần quà là bánh bông lan Hura Deli được làm từ sữa thật, trứng tươi, sản phẩm của công ty cổ phần BBK. Và chúng ta phải trả lời được câu hỏi của chị Vân đưa ra. Câu hỏi đó như sau.
Cặp vợ chồng thứ hai đến từ đâu? A. Bến Tre, B. Tiền Giang và C. Cần Thơ. Quá dễ. Câu thứ hai có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Này không dễ đâu nghe, hên xui nha. Hãy nhanh tay gửi câu trả lời về cho chương trình Vợ Chồng Son. Biết đâu chừng bạn sẽ là người may mắn nhận được các phần quà của chương trình. Và bây giờ thì thời lượng dành cho chương trình Vợ Chồng Son đến đây. Xin nói lời tạm biệt. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào mỗi tối Chủ nhật lúc 22 giờ trên kênh HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son. Chưa bao giờ một anh chàng nào mà hẹn hò cho em lần đầu tiên thì mặc quần đùi như vậy. Coi cái vợ em có chấp nhận em được không? Múa xong nhìn nhau lại cười. Thì bây giờ bố mẹ cho vợ con về nhà con để xem là vợ con có hài lòng về gia đình con nữa hay không. Cô dì chú bác cứ bảo là thôi đủ đi con ạ, lừa rồi. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau trong chương trình Vợ Chồng Son vào lúc 22 giờ Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7.